Là ta đây, hãy mau mở cửa. Xin được đón tiếp hoàng hậu. Nữ thông thái của vua rừng, xin hãy sử dụng quyền năng của ngươi để giúp ta có một đứa con. Ta cầu xin ngươi, sao cũng được. Tôi hiểu rồi. Vậy thì hãy làm theo những lời tôi nói. Ngươi sẽ sớm có tin vui thôi. Còn về cái giá, hãy để tôi suy nghĩ cho đến khi đứa trẻ ra. Phải giết chết người ta. Đây là mời lệnh của hoàng hậu. Giết chết người ta. Đứa này người chết rồi. Chẳng ra bác một cách gì. Tất cả sẽ phải trả giá. Đại hạ, vừa có một con ếch báo tin cho thần thiếp rằng chỉ trong vòng 1 năm nữa thôi, thần thiếp sẽ hạ sinh một nàng công chúa. Suốt bao nhiêu năm không thể sinh con, cuối cùng định mệnh cũng mỉm cười với chúng ta rồi. Người đâu, nghe đây. Khi nào công chúa ra đời, ta sẽ tổ chức một yến tiệc và cho mời 13 người phụ nữ thông thái trong vương quốc. Ôi bệ hạ, ngươi đang nói gì vậy? Ý này là sao? Chúng ta sẽ chỉ mời 12 người phụ nữ tông thái mà thôi. Đại tội kiêu ngạo. Ở ranh giới vừa lời nguyền rủa và lời chúc phúc, người thiếu nữ rơi vào bóng tối, cùng giấc ngủ thẳm sâu. Một tòa tháp hoa hậu, một nàng công chúa say ngủ. Vì có gì mà nàng lại vượt qua ranh giới này? Nào, hãy hát lên. Bước lên giữa khu rừng núi này, trong lòng một mình tôi ở đây. Những đàn lớn lên một nắng mai liền giữa trời sáng, như đang trong cơn mưa ra ngoài. Xin ta chốn, chỉ để lời lý do tôi nổi dậy. Ôi hoàng ơi, nơi ta bỏ hoa lên môi, mong quanh cô ta đang ngồi. Bóng một người màu xanh đó, của con hết bao nhiêu rằng sao bao năm chờ mong một đứa con, chỉ trong vòng 1 năm nữa rồi, hoàng hậu sẽ hay sinh công chúa mà thôi. Khi nghe tên của thành phố đó, vui mừng cho tôi lên lời. Ngày khi tôi trở lại đám đó, im lìm để an ủi. Nhưng bao tháng hạ dần dần xuống tôi, khi gây cho mặt anh luôn mất đi, lời mà cùng một độ an toàn của một người nào. Xin để chốn một người thiếu nữ trường còn đường, lý yêu là gì đã chân đi. Xin để chốn ở đây rồi lý do tôi một giây. Ôi hoàng ơi, ôi
mừng vì các vị đến chung vui của hoàng tộc ta. Được nhận lời mời của Đức Diêu đã làm niềm vinh hạnh cho chúng ta. Và để chúc mừng ngày sinh thần của công chúa, ta sẽ ban cho nàng nước hàng vạn trở ngày sinh ra cho nàng của cái như chúng ta không có chuyện ta sẽ. Yến tiệc hôm nay thật là hôm nay, mọi người tề tựu đông đủ quá. Xin chào các chị, chào những tới cả nhà. Đêm an lành nhé. Chúc các người một buổi sáng sớm Vừa nói cái gì? Ta sẽ không để người mình giữa ai bên đứa trẻ này sẽ chịu đựng trong lòng. Vì cho nên ta đã trên những cuộc đời mà cuộc chuyện chỉ là đang say ngủ thôi. Sẽ không thể nào sẽ được an bài, người dân sẽ sống em chờ 15 năm nữa. Để được sao? một lời nguyền sao? Ta đã cố gắng bảo vệ con bé khỏi bà ta. Sao chuyện này lại có thể xảy ra kia chứ? Tôi đúng đâu. Ta ra lệnh ngồi trong 15 năm và thiêu hủy hết toàn bộ công tử và con số trong toàn vương quốc. Nếu tôi làm bớt cái đó, và người hầu phải luôn theo sát công chúa. Tuyệt đối không được để công chúa nhìn thấy một cái công tử nào hết. Ngày và đêm cứ như vậy trôi đi. Điều ước mong với con người ra sao, dù con người khát khao điều gì, thời gian trôi đi theo tay bắn. Những cây đại thụ đã thêm bao nhiêu còn đủ. Và buổi sáng thì mà tôi tròn với trống tròn. Tôi nói xin trời xuống và lý do tôi ngủ dậy. Tôi vào người ngọn nến tắt lên rồi bóng đêm ra tối tăm dần lên bước qua bao nhiêu hành lang cùng bước chân. Giờ bước quanh những căn phòng gỗ lâu đài đá đây và tôi đã bên trường và thác xưa từng bước chân lên nước hoa. Sao mỗi nhỏ hẹp cũng xưa nơi này và đèn mơ lên phòng tôi thấy kia đèn mơ cuối cùng cứ xa xôi một bà lá cô đơn bao xin chào nào nơi đây và ngồi trong đêm và làm gì về đó em không biết đâu làm gì và tôi say trong đêm mắt say trong trên bàn tay và là gì đó Ta hiểu rồi. Hóa ra là nàng đã được hoa hồng dài ôm lý như vậy. Để tỉnh giấc thì nàng được một nụ hôn. Thật đáng tiếc thì ta không phải là chàng hoàng tử của nàng. Nào sẽ sớm thôi. Hãy chờ đón người ấy trong định mệnh của nàng. Thứ đó đừng giấc mơ. Trong đâu có mùa rồi thương của ta trong mơ. Thế gian bao la đến đâu có nàng. Nó sẽ lúc vời về phương Tây, ôm ấp phương Nam xa vời trong dân thuộc thành bao tố. Tôi rất sáng sớm lạnh một
dẫu có thể chẳng thấy được nàng. Hãy thấy đến tay ta em biết con nàng hương nhẹ nhàng tất cả khắp nơi đều hoàn tan. Bao vòng đêm trắng sương hồng rơi đưa nắng là mong ta ngáp cả bóng đá cùng ngủ say với lao đà trên tà đẹp ấy một mình bên bao nhiêu đá hồng để cùng trôi đẹp mi thơm ở trên cờ màu. Dù rằng chỉ là câu nói nghe được có những lời nói ấy để đang cùng chút kia ta biết rằng người ấy đang chờ. Bởi vì ta chắc chắn được rằng đang cùng chút kia là tình mang cả cuộc đời ta đó. Nên dù ta có phải trái khó khăn nào vì nàng ta vẫn sẽ cố gắng vượt qua chợt rồi bằng sức trong khu rừng gần ta theo mỗi bước chân của ta. Từ giờ đây có phải là dừng tan cho ta một lối đi để đến với yêu đương ta yêu thương. Từng đoạn dài tới những nơi kia dần ta cao trở thành một lối đi. Từ giờ đây có phải là dừng tan cho ta chỉ dẫn phố để đến với mưa trong quần cuộc ta. Màn đêm không bên soi giờ bóng đêm dài tới ta dần lẽ lói qua bao những hành lang cùng bước chân dạo bước quanh những làn phòng của lâu đài đã đây. Với tay áo đến bên trong kẻ thắp giữa từng bước chân lên bốc thang sao qua nhau hạnh phúc xưa ở nơi này. Và đến nơi căn phòng ta thấy kia một thiếu nữ say mũi xinh đẹp bên ngàn đóa hoa anh. Ôi, nàng thật là xinh đẹp. Nàng công chúa biết vậy nhờ vào nụ hôn định mệnh của người mẫu. Những bụi hồng một khi đã kết thúc nhiệm vụ, chúng sẽ nhanh chóng hiếu tàn. Nơi chúng mới tận một nữa, thứ duy nhất còn sót chỉ còn các buồn. Những người dân yêu tinh thần vừa mới vừa tỉnh dậy sau một giấc ngủ trôi dài, vui vẻ trở về công việc thường ngày của họ như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Dịp ta xuống người nào dám dám dừng người với những câu quý ta. Dịp ta xuống ngào ngào với chân trời người chưa có phải ai khác đâu. Người đâu mà con lấy anh tôi đâu? Ta đã điều này người sẽ được giúp bạn vui phút này. Công chúa Hồng, đừng bao giờ quên ngày hôm nay ta sẽ làm cho người ngoan đứng đây. Lời nguyền giáng xuống rằng người công chúa mới sinh sẽ phải bị bỏ rơi trong khu rừng. Nhưng đó là một câu chuyện ở một chân trời khác. Quả là một người phụ nữ thưởng bạn, luôn tận dụng mọi tình huống ha. Hóa ra là làm tổn thương làm tự động cái một người phụ nữ thì sẽ có kết quả kinh khủng như vậy.